Và Kim Ngân xin trình bày đêm nay một nhạc phẩm đã 61 năm. Nhạc phẩm này do Claude François, ông trình bày trong một cái album này nó nổi tiếng, cái bài Je sais, là nhạc sĩ Phạm Duy đã dịch ra lời Việt là Cuộc Tình Tàn. Nhưng trong cái album này nó còn có một bản nó cũng giống như là bài Je sais. Và cái bài hát này nói đến chính tâm sự của ông. Trong khi cái con đường sự nghiệp của Claude François đang trên đà danh vọng, thì cái con đường tình ái của ông đã đi đến ngõ cụt. Và trong một lần phỏng vấn với đài truyền hình Pháp, ông có nói là cái bài Kim Ngân sắp trình bày đây là ông thích hơn cái bài Je sais, bởi vì nó phần nào gửi gắm cái tâm tư của ông trong bài đó. Xin mời quý vị cùng thưởng thức Je pense et puis j'oublie. Tout le monde me demande si je t'aime encore et si je pense encore à toi. Il me demande de parler de mon cœur, si triste depuis de longs mois. Je mens un petit peu et je dis fièrement, cette histoire est finie. Mais je dois s'avouer que certains soirs peut-être, lorsque j'y pense et puis j'oublie. J'y pense et puis j'oublie. J'y pense surtout quand je suis seul la nuit. Et quand ton souvenir veut bien me faire souffrir, j'y pense et puis j'oublie. Tout le monde me demande si j'ai pleuré et si je pleure encore pour toi. Mais s'il me le demande, c'est tout simplement pour pouvoir rire de moi. Je mens un petit peu et je dis fièrement, je n'ai jamais pleuré de ma vie. C'est tout juste si messieurs me picotent un peu lorsque j'y pense et puis j'oublie. J'y pense et puis j'oublie. J'y pense surtout quand je suis seul la nuit. Et quand ton souvenir revient me faire souffrir, rêve et j'y pense et puis j'oublie. J'y pense et puis j'oublie. Mais j'y pense beaucoup plus que je ne l'oublie. Car tout au fond de moi, je sens que cet amour, j'y penserai toujours. J'y penserai toujours.